tin giả. Okay, so let's start with this. I'm going to talk about the pregnant women who were a fetus and who were diagnosed with a congenital abnormality, and then they became pregnant women, and we have to take care of their desire to be pregnant, and we have to deal with how can we manage this high risk pregnancy in these pregnant women with congenital heart diseases. So for background, we will start with the epidemiology, and then the physiological changes in pregnancy, then the timing of key events during pregnancy, the risk for this pregnancy, the maternal side and then neonatal side, and then we will try to classify which women are at high risk for this pregnancy. So first, for the epidemiology, we can say that the prevalence of maternal heart disease during pregnancy is around 1%. It's mostly rheumatic heart disease in developing countries, while in Western world, the congenital heart disease represents 80% of maternal heart disease. The number of pregnancies in women with congenital heart disease has increased over the last 5 decades. And in Western countries, maternal heart disease is a major cause of maternal death during pregnancy. Here you can see in this registry in UK that the cardiac diseases in the pregnant woman is the most cause of maternal death during pregnancy. So there are some physiological changes during pregnancy. Hemodynamic, vascular, hematological, and metabolic changes. And all these changes can lead to a burden on the maternal cardiovascular system. And so we can observe a new onset and exacerbation of existing cardiovascular diseases. So now, what are exactly the specific risks during pregnancy for the pregnant woman with congenital heart disease? So to answer this question, we can look at this very nice study published a few years ago, where they have looked at the maternal and neonatal outcomes of women with and without heart disease in New York State, and they included more than 2 million admissions for delivery. So for the maternal side, we can see that among more than 1,300 pregnant women with congenital heart disease in green, there was a high risk of major adverse cardiac event, a risk of 6%. In this 6%, there is a risk of heart failure, arrhythmia, it was the major risk, and also high risk of preeclampsia and eclampsia. So for sure, these pregnant women are don't need to be screened for preeclampsia, and they can consider at very high risk. These results are compared to no heart disease, and you can see that these things don't really happen in the pregnant woman with no heart disease, where the prevalence of major adverse cardiac event is 0.4. Also, when we looked at all the cardiopathy, we saw that there is obstetric complications who are higher in the group of heart disease versus no heart disease. For the neonatal side, in this same study, there is a high risk also for the baby and for the fetus. This risk is quoted at 15% around, and what are these risks for the neonate and the baby is prematurity, with a risk of 10%, and also small for gestational age, birth weight, or growth restriction, around 7%. And also the risk of recurrence is very high in this population, around 7%. All this data for the fetal side
are very different from the group of no heart disease. You can see that the significance, the P is very significant. So how can we classify the women with congenital heart disease who are the most at risk of complications during pregnancy? Basically, the risk of complications in pregnancy depends on, first, the underlying cardiac diagnosis, and all the CHD diagnoses are classified with the MO classification, so you can refer to that. And also, the risk of complication for this pregnancy depends on the ventricular and valvular function, the presence of sinuses, quoted with the NYHA, and also the pulmonary artery pressures and other factors, comorbidities. And all these clinical risk are defined with three different risk evaluation: CARPREG, ZARA, ROPAC. I didn't detail this today. So you are the obstetrician and you are in front of the pregnant woman. So what will you tell her about the pregnancy and about the risk she has? So first you will give her some general counseling, and then you will look at specifically her CHD. Which kind of CHD is it? Is she at high risk? Is she not? And then you will look at her, and you will check on her and prescribe some exam to check how is her health at this stage of her life. And you should not forget all the medications, and we will look at that also. And then at the end of this preconceptional, ideally, moment, you will do a synthesis to score the risk of the pregnancy. So for the general counseling, you should start this counseling as soon as the woman becomes sexually active. And the girl and then the woman has to have a transition between the pediatric unit and the adult cardiologist. And you should advise her for contraception when she doesn't have any plan to get pregnant. And after transition to adult cardiology, you are in the pre-pregnancy period, and you have to discuss with her and also with the cardiologist about all the risk during this pregnancy. And when she's actually pregnant, you have to do something with the cardiologist and to communicate with him or her, and to define when, how, where the pregnancy will be followed. So then the pregnant woman will ask, okay, but you told me a lot of risk, but for me, with my CHD, what is my risk? So here, this is a nice study where 2,000 CHD pregnancies were included. And the risk for the maternal side are here synthesized. And you can see that pregnancy who are the most at risk are the one with complex CHD, with a risk as high as 20% of heart failure. For the transposition of great arteries, the risk is also high, 11% here. During the pregnancy, there will be also a risk of arrhythmia for the pregnant woman. And this is very seen in the atrioventricular septal defects pregnant women, and also with the transposition of great arteries. For the neonatal side, the pregnant woman will also ask you, with my CHD, what is specifically the risk for the baby? So you can also go back to this nice study and refer her to this assessment of the risk. And you can see that with complex CHD, the risk of complication is very high also. So when there is a cyanotic CHD or Eisenmenger pregnancy cardiopathy, the risk of preterm delivering is about 50-65%, and the risk of growth restriction with all the morbidity associated with growth restriction is also quite high. So then you have assessed her risk based on her CHD disease, and now you can assess the risk based on her, and so you will collect all her patient history, the physical exam
exam the specific lesions and the imaging. So what is very important for the patient history is to ask her how many stairs can you climb? Is it possible for you to go at the second level? And this is the NYHA functional class, and it's one of the most important. And then for the physical exam and the specific lesion description, you can refer to specific cardiac examination with EKG, echocardiography, and exercise capacity that you should perform before the pregnancy. And for individual cases, you can also perform an Holter, cardiac CT, magnetic resonance imaging, and check also if the patient is under anticoagulant. Then you have checked everything, and now you have to ask her what kind of medication do you use every day, and ask yourself, do I have to change these medications for planification of pregnancy? Do I have to change because it is teratogenic, or is there any risk for the neonate? Here there is also a nice classification with all the medical treatment the patient could have for arrhythmia, heart failure, anticoagulants, hypertension, pulmonary hypertension. And the first column here is during pregnancy. If it's green, it's okay. If it's orange, you have to consider to change it. And if it's red, it's forbidden. It's based on the FDA classification. And the last column here is for breastfeeding. So you can look at that. Of course, the patient will have a discussion with the cardiologist. But I think for the obstetrician, it's also important for you to have this knowledge. It's not just the job of the cardiologist. Don't forget that the anticoagulants have high risk of teratogenicity, and all the anticoagulants should be changed for low molecular weight heparin, because they are very easy to manage during pregnancy, especially because the half-life is quite short. After, you can score the pregnancy with all the data you have collected, and you can see that, for example, with the NYHA 3 or 4, or if the patient has sinuses, the risk of cardiac event is quite high, 46%, for example. So during the pregnancy, what kind of follow-up the patient will have? So the first question you can ask yourself is also where the patient should deliver. Can she deliver in my private clinic? Can she deliver in the National Obstetric Hospital, because there is a lot of person there? What is the best for my patient? So you can see that based on the CHD diagnosis, the classification is the WHO classification. You can deliver to the local hospital if you are WHO 1 or 2, and only if you are WHO 2 or more, the pregnancy needs a pregnancy hub team, meaning an obstetrician, a cardiologist, an anesthetist, and with all expertise in the management of high-risk pregnancies in women with heart disease. So it should be better if you have all these specialties in your hospital to manage these pregnancies. If the pregnant woman is also, if the woman is pregnant, you have also to consider the fetal risk, and especially two risks. First, the risk of growth restriction, and also the risk of recurrence. So for the risk of recurrence, this patient should have a genetic consultation either before or very soon in the pregnancy to inform her about the possibility of prenatal diagnosis, either by genetic testing if there is a condition associated, like MACFON, for example, or if there is any risk of recurrence. And after, when you are during the second, third trimester, you have to look at the risk of recurrence with screening for congenital heart disease with ultrasonography. You can refer to an echocardiography if you have one. And finally, you should be aware that the risk of growth restriction is quite high, so don't forget to monitor closely, as Dr. Sun said before, very closely at the end of the pregnancy especially. For the type of delivery,
there is a call for vaginal delivery. There is no specific place for C-section, so you should prefer vaginal delivery. And you can monitor the delivery with additional hemodynamic monitoring if there is any risk of heart failure, arrhythmia, but you should check that with the anesthesiologist before. You have to discuss the plan for delivery very early in pregnancy so the patient can be prepared. So at the middle of the pregnancy you can start to plan the delivery and mostly also induce the delivery at around after 37. And also don't forget to manage the anticoagulation if the pregnant woman is under anticoagulant. So here are my take-home messages. So first you can perform a risk estimation, very individual, based on the classifications who are existing and who are based on clinical tools, SARA and CAPREC classifications. You can also base your judgment on the disease-specific risk, MO, which can help you to define where the pregnant woman should deliver. All patients need investigations and counseling about the risks of pregnancy. In case of maternal congenital heart disease, there is a global cardiac adverse events of about 7% and the major risk of arrhythmia and heart failure. The pregnant woman with mechanical valve prosthesis has very, very high risk of complications, especially thromboembolic complications, and high risk of morbidity and mortality. They have to be aware of that. The M4 classification should be advised against the pregnancy, and sometimes when the pregnant woman gets pregnant and it was contraindicated, sometimes it's advised to terminate early the pregnancy because the risk of mortality is too much higher. There is also obstetric complications, 5% of preeclampsia, and also placental abruption, things like that. There is a risk of neonatal adverse clinical events, about 15% prematurity, growth restriction, so they really need an ultrasound follow-up very closely. There is also a risk of recurrence, so discuss genetic and systematic fetal echocardiography. A detailed delivery plan should be assessed at around 20-30 weeks and the induction of labor for all women, and you should prefer vaginal delivery. Like I said before, you should discuss pregnancy termination if there is too much risk for this pregnancy for the pregnant woman. And you should not forget to adapt the drugs the patient is taking. Thank you for your attention. Tôi xin cảm ơn bài báo cáo của Valentin, và để tiếp tục chương trình là cái bài báo cáo tiểu đường ở phụ nữ có thai của thạc sĩ bác sĩ Phạm Thu Hà. Xin mời bác sĩ Phạm Thu Hà. Kính thưa hội nghị, kính chào tất cả các quý vị đồng nghiệp. Cảm ơn Trung tâm Sản khoa đã cho tôi được có dịp có mặt giao lưu với các bạn ngày hôm nay. Và thực chất thì trong quá trình làm việc thực hành thì bác sĩ nội tiết ở bệnh viện Vinmec cũng như là ở các cái trung tâm về nội tiết khác cũng đồng hành rất nhiều với lại các bà mẹ mang thai và các bác sĩ sản khoa để có thể giúp cho các bà mẹ mang thai đi đến được đích cuối cùng là có được có con cũng như mong muốn và có được cái trải nghiệm là sinh nở và mẹ tròn con vuông. Sau đây thì tôi xin đi vào cái topic mà mình đã chuẩn bị, đó là phần đái tháo đường trong khi mang thai. Đái tháo đường trong khi mang thai nghĩa là bao gồm cả những bệnh nhân mà mắc đái tháo đường thai kỳ, tức là xuất hiện lần đầu tiên trong thai kỳ, và cả những bệnh nhân bị đái tháo đường và sau đó thì mang thai và sẽ phải trải qua toàn bộ cái thai kỳ của mình là với tình trạng đái tháo đường. Trong cái bài ngày hôm nay thì mục tiêu tôi muốn đề cập đến là các cái phương pháp và các cái trường phái về chẩn đoán cũng như là quản lý đái tháo đường trong thai kỳ và các cái nguyên tắc điều trị đái tháo đường thai kỳ mà chúng ta ứng dụng hiện nay rộng rãi ở trên thế giới cũng như là ở bệnh viện Vinmec. Tỷ lệ mắc đái tháo đường thai kỳ thì nó thay đổi ở trong các cái quần thể dân số khác nhau. Các bạn thấy từ châu Âu sang châu Á, nhưng mà có xu hướng là cái quần thể dân châu Á
là cái tỷ lệ nó có thể là cao hơn một chút. Ở India, ở Ấn Độ thì có thể là thấy nó lên tới 27%, còn ở Việt Nam thì không biết cái thống kê ở bên sản khoa là như nào, nhưng mà có những con số là có thể lên tới 15%. Là các bạn thấy là có 7 bà mẹ mang thai thì có thể có một bà mẹ có vấn đề về đường huyết. Những bệnh nhân mà có tăng đường huyết trong thai kỳ thì trong số đó tới 80% thì là thường là đái tháo đường thai kỳ, còn lại khoảng 10 tới 20% còn lại là những bà mẹ mà có vấn đề về đường huyết từ trước khi mang thai và trong toàn bộ thai kỳ cũng có tăng đường huyết. Định nghĩa của đái tháo đường thai kỳ là tình trạng không dung nạp carbohydrate với khởi phát và phát hiện lần đầu tiên trong thai kỳ, và người ta phân loại ra là đái tháo đường thai kỳ loại A1, class A1 và class A2. Class A1 nghĩa là chúng ta có thể khống chế được cái đái tháo đường thai kỳ này hoàn toàn bằng các cái biện pháp mà thay đổi hành vi lối sống, chế độ ăn. Còn class A2 nghĩa là khi chúng ta cần phải can thiệp bằng thuốc, và thông thường là can thiệp bằng insulin, ta gọi là insulin required gestational diabetes. Đái tháo đường khoảng 15% số bệnh nhân có tăng đường huyết trong thai kỳ là đái tháo đường type 2, và trong số những bệnh nhân mà có tăng đường huyết trong thai kỳ, ta gọi là đái tháo đường thai kỳ, thì khoảng trong vòng 5 đến 10 năm sau thì có tới khoảng một nửa số bệnh nhân đó sẽ trở thành bệnh nhân đái tháo đường thực sự. Sinh lý bệnh của cái đái tháo đường thai kỳ ta biết là cái nhạy cảm insulin của bà mẹ mang thai nó sẽ thay đổi so với lại trạng thái ngoài thai kỳ, và đặc biệt là nhau thai là một cơ quan nội tiết lớn xuất hiện trong thai kỳ mà không có ngoài thai kỳ, và những cái hormone của thai kỳ trong đó chủ yếu là lactogen, và bên cạnh đó thì có các hormone khác như progesterone và cortisol rồi estrogen nữa, cộng với lại prolactin thì nó cũng làm thay đổi cái độ nhạy cảm insulin, và đến một cái thời điểm nào đó, thông thường là tuần thứ 24 và 28, nó vượt qua cái khả năng đáp ứng về sản lượng insulin trong cơ thể và nó làm bộc phát ra cái đái tháo đường thai kỳ. Vậy thì tại sao chúng ta phải phát hiện và chăm sóc bà mẹ mang thai có đái tháo đường thai kỳ hoặc là đái tháo đường trong khi mang thai? Bởi vì như các bạn thấy ấy, là nó để lại rất là nhiều hậu quả, nó để lại các hậu quả kể cả về ngắn hạn cho bà mẹ và dài hạn cho bà mẹ, cũng như là hậu quả ngắn hạn và dài hạn cho con. Và nếu như mà mắc ở những cái tuần muộn hơn thì cái hậu quả ít nhất mà nếu như chúng ta không điều trị kiểm soát thì hậu quả gọi là nhỏ nhất mà chúng ta có thể quan sát được đấy là đẻ thai to. Thì bản thân cái thai to đấy nó đã bao hàm các nguy cơ cho mặt cả mẹ và con, bao gồm có chấn thương khi sinh, rồi tất cả các biến cố sơ sinh của em bé được sinh ra, của bà mẹ có tăng đường huyết trong thai kỳ. Đối với những cái dị tật thai nhi thì nó sẽ chỉ xuất hiện ở những bà mẹ mang thai mà có tăng đường huyết trong tam cá nguyệt đầu của thai kỳ, đó là cái thời kỳ mà hình thành các cơ quan bộ phận. Còn nếu như đái tháo đường bắt đầu sau cái giai đoạn này thì thông thường là nó không làm gia tăng các cái tỷ lệ về dị tật thai nhi, và các cái dị tật thai nhi nếu nó có xuất hiện thì nó có thể có ở các cái nhóm cơ quan bộ phận khác nhau, có thể có tỷ lệ nhất định gia tăng về dị tật tim, rồi dị tật về ống thần kinh, rồi dị tật của ống tiêu hóa, rồi bộ phận sinh dục, rồi thận tiết niệu, vân vân. Và cái HbA1c là cái chỉ dấu để chúng ta có thể theo dõi và tiên lượng về bệnh đái tháo đường trong thai kỳ cũng như ngoài thai kỳ. Thì ta thấy rằng là nếu như cái HbA1c xuất phát điểm của bà mẹ mà trên 7% thì cái tỷ lệ dị tật thai nhi là tăng lên một cách có ý nghĩa. Đối với các trẻ sơ sinh ấy, thì cái hạ đường huyết ấy, và cái suy hô hấp cũng như chấn thương khi sau cái cuộc sinh nở là những cái biến cố mà quan trọng nhất. Ngoài ra thì còn có các cái chỉ số mà nó thay đổi, ví dụ như về sinh hóa thì ta có thể thấy thay đổi canxi, gây hạ canxi máu, gây tăng hồng cầu, tăng bilirubin máu. Vậy thì nhất định là chúng ta phải tầm soát rồi đái tháo đường thai kỳ. Tuy nhiên có những cái trường môn khác nhau và ở các cái nước khác nhau, nước châu Âu, châu Mỹ, rồi các cái vùng địa lý khác nhau thì cũng lựa chọn những cái quy trình sàng lọc khác nhau. Không có đúng và không có sai, thì tùy theo mỗi một nước hoặc là mỗi một cái hệ thống y tế sẽ có những cái quy ước của mình về sàng lọc. Thế thì ngày nay ở Việt Nam thì từ chắc là nếu nhớ trong thực hành của mình thì từ khoảng hơn 10 năm nay thì trên toàn lãnh thổ Việt Nam thì chúng ta chấp nhận và áp dụng cái phương pháp tầm soát đái tháo đường thai kỳ bằng cái phương pháp tầm soát bằng test một bước. Thì chúng ta sẽ cho bà mẹ mang thai sau khi nhịn đói qua đêm đủ 8 đến 15 tiếng uống 75 g đường gluco khan, và sau đó thì trước đó thì ta làm một mẫu đường lúc đói, và sau đó thì ta làm các mẫu đường 1 giờ và 2 giờ sau tải đường. Sau khi uống hết cốc đường 75 g đó thì nói thật là không phải bà mẹ nào cũng dung nạp được cái test này một cách dễ dàng đâu, bởi vì là có những người ta buồn nôn, ta nôn ọe, ta say đường vân, thì không phải lúc nào cái test chúng ta cũng tiến hành được một cách thuận lợi.
Thì cái mốc để mà chẩn đoán là chúng ta có một trong 3 mẫu này là vượt cái ngưỡng chẩn đoán bệnh lý đường máu đói, thì ta lấy mốc là 95mg%. Ở trong miền Nam thì quen với con số này hơn, còn ở miền Bắc mình thì hay lấy là 5,3 mmol trên lít, sau 1 giờ là 180mg% hay là 10 mmol trên lít, và sau 2 giờ là 155mg% hay là lớn hoặc bằng 8,5 mmol trên lít. Thì cái này chúng ta đã áp dụng gần như là rộng rãi ở tất cả các cơ sở bệnh quản lý thai phụ lớn ở trên các cái địa bàn thành phố lớn như là Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, và bây giờ các bệnh viện tư rồi các cái phòng khám tư cũng trở nên áp dụng rộng rãi cái tiêu chí này. Tiêu chí này nó thuận lợi ở chỗ là trong một lần thăm khám và chỉ mất 2 tiếng đồng hồ. Tuy nhiên thì với cái phương pháp thăm khám này thì nó có thể là nó sẽ làm mở rộng cái diện chẩn đoán, nghĩa là cái số người được chẩn đoán thực là đái tháo đường thai kỳ theo tiêu chí này thì nó sẽ gia tăng lên. Thế khi nào người ta tầm soát thì trong cái lần khám tiền sản đầu tiên, bác sĩ sản khoa thường là sẽ đánh giá cái nguy cơ ngay lần thăm khám đầu tiên, hoặc là ở những bệnh nhân có béo phì, quá cân, BMI trên 25, rồi có tiền sử bản thân đẻ con to, tiền sử bản thân rối loạn dung nạp glucose, tiền sử gia đình tương tự, hoặc là có đường niệu khi làm xét nghiệm tầm soát. Còn nếu như bệnh nhân của chúng ta mà được chẩn đoán là có rối loạn đường máu thực sự từ trước, bao gồm có các tiêu chí chẩn đoán như là một bệnh nhân đái tháo đường type 2 thông thường, thì ta xác định đó là một bệnh nhân đái tháo đường mang thai chứ không còn là đái tháo đường thai kỳ nữa. Trước 20 tuần, nghĩa là cái lần khám tiền sản đầu tiên ấy, thì nếu như bệnh nhân mà có HbA1c trên 6,5% lớn hoặc bằng thì chúng ta chẩn đoán luôn là đái tháo đường khi mang thai, và chúng ta tư vấn về chế độ ăn, chúng ta cho bệnh nhân tự theo dõi đường máu, và nếu không đạt mục tiêu thì chúng ta sẽ cần phải sử dụng insulin ngay từ thì đầu. Còn nếu như bệnh nhân ở trong trạng thái rối loạn dung nạp glucose thì ta có thể áp dụng chế độ ăn theo dõi đường máu và sẽ phân loại ra A1 hay A2. A1 là chỉ cần chế độ ăn, còn A2 là cần có insulin. Còn nhìn chung trong thực hành sản khoa thì các bác sĩ sản khoa và các cơ sở sản khoa sẽ tầm soát đái tháo đường thai kỳ từ tuần thứ 24 đến tuần thứ 28 ở những bệnh nhân không có nguy cơ cao để xem bệnh nhân có bị đái tháo đường thai kỳ không. Những bệnh nhân này thông thường làm HbA1c ở thì đầu thì nó sẽ là dưới 5,7%. Phương pháp nào là tốt nhất? Thực ra là mỗi một quốc gia, mỗi một vùng địa lý thì sẽ lựa chọn cái quy trình chẩn đoán khác nhau. Thì ở Mỹ và ở Canada thì có nhiều trường môn là người ta sẽ làm 2 bước, tuy nhiên ở Việt Nam ta áp dụng 2 bước, và các hiệp hội về đái tháo đường trên thế giới IDF và ADA thì khuyến cáo cái bước test là 1 bước. Tuy nhiên thì bước test 1 bước này thì nó sẽ làm gia tăng cái tỷ lệ mắc đái tháo đường thai kỳ đủ tiêu chí chẩn đoán tới 20% hoặc hơn nữa. Điều này nó cũng có một cái bất lợi là làm cho thai phụ là nếu như mà tầm soát tất cả thì sẽ có cái số bệnh nhân, cái số thai phụ mà cảm thấy mình bị đau ốm, mình có bệnh nắn nhiều hơn, trong khi thì khoảng 80 đến 90% số bệnh nhân đó là chỉ cần điều chỉnh chế độ ăn thôi là sẽ đạt được mục tiêu điều trị. Đến cái phần thứ hai tôi muốn đề cập đến một cách tóm tắt và dễ hiểu cho các bác sĩ ở trong sản khoa cũng là ngoài sản khoa là chúng ta làm thế nào để chúng ta quản lý được cái đái tháo đường thai kỳ này. Nếu chúng ta quản lý tốt thì các em bé sẽ sinh ra với trọng lượng bình thường và cái nguy cơ các biến cố của thai nhi cũng như của mẹ là tối thiểu. Còn nếu không thì thường là những cái đái tháo đường thai kỳ xuất hiện từ tuần 24, 28 trở ra thì rất hay xảy ra tình huống là đẻ con to. Thông thường là ta sẽ thấy là đẻ con trên 4 cân chẳng hạn, và có thể có các cái biến cố khác nhau về sơ sinh. Tuy nhiên tất cả các cái đái tháo đường trong thai kỳ thì không giống nhau, có thể đái tháo đường type 1 khác, đái tháo đường type 2 khác, đái tháo đường thai kỳ khác. Vậy thì có thể là bề ngoài ta thấy giống nhau, đều là tăng đường huyết cả, nhưng mà cái quản lý nó có thể là nó khác nhau một chút. Và trong thai kỳ thì chúng ta sẽ cần theo dõi bà mẹ sát sao hơn, nghĩa là bà mẹ sẽ phải tái khám nhiều hơn, không phải 3 tháng một lần mà mỗi tháng chúng ta sẽ phải thăm khám với bác sĩ, nếu được thì là bác sĩ chuyên khoa nội tiết, và sẽ kiểm soát đường huyết với cái mục tiêu chặt chẽ hơn, khác với lại bệnh nhân đái tháo đường ngoài thai kỳ. Về đường máu của mẹ thì cái thống nhất chung là trước ăn ta sẽ kiểm soát là đường máu lúc đói là nhỏ hơn hoặc bằng 5,3 mmol trên lít, sau ăn 1 giờ là nhỏ hơn hoặc bằng 7,8 mmol trên lít, và sau ăn 2 giờ là nhỏ hơn hoặc bằng 6,7 mmol trên lít nếu như bà mẹ không có vấn đề gì về hạn đường huyết. Còn với những bà mẹ sử dụng insulin mà có nguy cơ bị đánh đổi với hạn đường huyết thì ta có thể nới hơn với mức HbA1c lên bàn đẻ là trước khi lên bàn đẻ là nhỏ hơn bằng 6,0%. Còn nếu như có nguy cơ hạ đường huyết ta có thể nới mục tiêu hơn tới là 6,5% thì là cái nguy cơ hạ đường huyết của con sơ sinh là giảm thiểu. Và cái khuyến cáo làm thế nào để chúng ta có thể căn ke được liều thuốc cho bệnh nhân thì ta sử dụng theo dõi
glucose monitoring bằng đo đường huyết mao mạch là phổ biến, và ngày nay có thể sử dụng CGM, chứ chúng ta HbA1c thì chỉ là cái theo dõi tiến độ và cho chúng ta biết tiên lượng là bệnh nhân có phải dùng insulin hay không thôi, chứ còn chúng ta vẫn phải sử dụng cái đường máu tại thời điểm hàng ngày, có thể đo từ 4 đến 6 lần, thậm chí đến 7 lần để chúng ta chỉnh điều. Và hơn hết cả, trước tiên và xuyên suốt vẫn là khuyến cáo về chế độ ăn và chế độ tập luyện. Chúng ta có thể chia nhỏ bữa ăn ra làm 3 bữa chính, 3 bữa phụ. Thành phần thì ta sẽ giảm tinh bột. Với người tiểu đường thì ta tới 55% năng lượng của tinh bột, nhưng với bà mẹ mang thai có thể tới 30 đến 35% thôi, tăng chất béo lên, tăng chất đạm lên, và phân bổ calo ra thành các bữa chính và các bữa phụ để cho cái đường máu sau ăn nó có thể giảm thiểu được. Và tập thể dục có thể là 30 phút một ngày, ít nhất 5 ngày trong tuần, và những bài tập nhẹ nhàng phù hợp với lại bà mẹ mang thai. Khi nào thì bệnh nhân phải dùng thuốc? Nếu như bệnh nhân của chúng ta mà từ giai đoạn sử dụng chế độ ăn và tập luyện mà không đạt mục tiêu thì chúng ta sẽ yêu cầu bệnh nhân đem cái nhật ký đường huyết đến, và bác sĩ nội tiết sẽ đánh giá. Nếu như cùng một thời điểm mà có hai giá trị đường huyết lớn hơn mục tiêu thì chúng ta sẽ xem xét sau 1 đến 2 tuần điều chỉnh chế độ ăn, mà không đạt thì chúng ta sẽ xem xét là gối insulin vào, và insulin sẽ gối tùy theo bữa nào cần thì ta cho insulin bữa đó. Và sản khoa thì sẽ thăm khám định kỳ và theo dõi cái tốc độ phát triển xem thai có to hay không. Liều insulin thì sẽ thay đổi tùy theo tuần thai, và thông thường tới khoảng tuần thứ 34 thì liều insulin sẽ ổn định và không tăng nhiều nữa, còn trước đó thì là insulin sẽ tăng theo tuần, và bác sĩ nội tiết sẽ là người điều chỉnh rất sát sao, có thể điều chỉnh 1 tuần 2 lần, hoặc là cách ngày, hoặc là mỗi tuần 1 lần khi mà nó đã ổn định. Và mục tiêu đường máu thì đã thống nhất là 5,3, 7,8 sau 1 giờ và 6,7 sau 2 giờ. Điều trị thuốc thì luôn luôn là cần phải được theo dõi sát sao với lại cái kết quả theo dõi đường máu mao mạch, và ta biết rằng là tập thể dục luôn luôn đi kèm theo, và ta gọi là đi bộ cho tiêu cơ, người ta luôn luôn dặn nếu sản khoa cho phép thì ta sẽ yêu cầu bệnh nhân đi bộ một chút nhẹ nhàng sau khi ăn cơm, thì nó sẽ giúp cho đường máu của bệnh nhân xuống rất là tốt. Trong quá trình sinh thì cái điều cơ bản nhất chúng ta cần phải khống chế đấy là duy trì đường máu của bà mẹ khi lên bàn đẻ ở mức dưới 90mg%. Điều này cho phép cuộc sinh nở diễn ra thuận lợi và cái nguy cơ hạ đường huyết sơ sinh của em bé là giảm tối thiểu. Và khi em bé mà sinh ra bởi bà mẹ đái tháo đường thai kỳ hoặc là mang thai, đái tháo đường mang thai thì cái nguy cơ hạ đường huyết này là nguy cơ có thể sống còn tử vong đối với lại thai nhi. Chúng ta phải cảnh báo với lại phòng sơ sinh đối với tất cả các bà mẹ mà các em bé mà sinh ra bởi các bà mẹ có đái tháo đường. Chăm sóc sau sinh thì khuyến khích là cho con bú, và khoảng 4 đến 12 tuần sau khi sinh thì sẽ cho bà mẹ thử lại làm nghiệm pháp hoặc là thăm khám lại về nội tiết để xem bà mẹ đó còn rối loạn dung nạp glucose không, đã trở thành đái tháo đường chưa, hoặc là trong tương lai phải kiểm soát cân nặng chế độ ăn để không trở thành bệnh nhân đái tháo đường type 2 trong tương lai, bởi vì có khoảng nửa số bệnh nhân đái tháo đường thai kỳ trong tương lai sau 5 đến 10 năm sẽ trở thành bệnh nhân. Mục tiêu chính là chúng ta phòng ngừa thai to, rồi phòng ngừa các cái biến cố của trẻ sơ sinh, và đặc biệt là hạ đường huyết sơ sinh. Và chúng ta cũng tránh các cái can thiệp, nếu như khống chế được tốt cái trọng lượng của thai nhi thì chúng ta sẽ tránh được các cái can thiệp như là sinh mổ, rồi gây chấn thương, rồi phóc xét, rồi là vacuum vân vân, rồi là phòng ngừa được cái tiền sản giật cho bà mẹ. Đối với các hiệp hội Hoa Kỳ thì tôi giới thiệu sơ là cũng thống nhất với lại các hiệp hội về sản khoa của Mỹ về mục tiêu đường huyết, về chế độ ăn, rồi về chế độ quản lý các mục tiêu 1 giờ, 2 giờ, 3 giờ. Ngoài ra còn có các cái hướng dẫn về mục tiêu CGM đối với các đối tượng đái tháo đường khác nhau, type 1, type 2 hoặc là đái tháo đường thai kỳ. Chúng ta có thể sử dụng càng ngày càng phổ biến hơn ở Việt Nam cũng như trên thế giới. Và tất cả các hướng dẫn thì đều nhấn mạnh là chế độ ăn và chế độ tập luyện vẫn là cốt lõi và mấu chốt. Và qua cái giai đoạn đại dịch về Covid thì đã cho thấy rằng là cái telehealth là cái y học từ xa, chúng ta có thể hỗ trợ bà mẹ mang thai rất là nhiều, kiểm soát đường huyết và có thể dẫn dắt bà mẹ qua 9 tháng 10 ngày để sinh nở an toàn và không phải có các biến cố như là sinh con to vân vân. Và từ khi chúng ta bắt đầu quản lý đái tháo đường thai kỳ thì chúng ta đặt mục tiêu luôn cho bà mẹ mang thai theo dõi thai kỳ biết cái mục tiêu của mình cần đạt là bao nhiêu để bệnh nhân cùng tham gia quản lý đái tháo đường của mình với chúng ta. Bệnh nhân đái tháo đường type 1 và type 2 thì đều được khuyến cáo sử dụng insulin, metformin thì không được khuyến cáo trong sử dụng trong thai kỳ. Để thay cho lời kết luận thì tôi xin đưa ra cái hình ảnh này để các bạn thấy rằng là để quản lý tốt đái tháo đường thai kỳ thì cốt lõi vẫn là chế độ ăn và tập luyện để chúng ta có thể khống chế được cân nặng cho bệnh nhân và theo dõi đường huyết bằng máy theo dõi đường máu cá nhân hoặc CGM là
cơ bản và phục vụ hoàn toàn thiết thực cho việc quyết định là có cho thuốc cho bệnh nhân hay không. Và trong trường cho thuốc thì sẽ là chủ yếu sẽ là khuyến cáo sử dụng insulin bằng hút tiêm, xia lách cũng được, nhưng mà là insulin tiêm với các loại insulin đã được các cái hiệp hội mà chứng minh là an toàn. Và nếu như bà mẹ có đái tháo đường mà mang thai thì phải kiểm soát cả các cái biến chứng mãn tính của bà mẹ mang thai đái tháo đường nữa. Và cuối cùng tôi xin cảm ơn sự chú ý lắng nghe của quý hội nghị. Xin cảm ơn bài